Bạn thân mến, trong phần đầu câu chuyện, chúng ta đã cùng dõi theo bước chân xuất gia của Ngài từ tuổi thơ giàu lòng nhân ái cho đến khi gặp Đức Phật và khoác lên mình tấm áo cà sa. Và giờ đây, trong phần 2, chứng đắc thần thông, chúng ta sẽ thấy Ngài tinh tấn tu tập đạt đến trí tuệ siêu việt, để rồi bằng đôi mắt thần thông, Ngài nhìn thấy sự thật đau lòng về số phận của mẹ mình. Xin kính mời quý vị cùng bước tiếp vào hành trình xúc động này để hiểu rõ hơn sức mạnh của lòng hiếu thảo và để cảm nhận sâu xa ý nghĩa của mùa Vu Lan báo hiếu. Phần 2, giọt lệ Vu Lan. Mục Kiền Liên ngồi trong tĩnh tọa, lòng dâng lên một nỗi nhớ khôn nguôi. Kể từ khi đắc đạo, Ngài luôn tự hỏi: mẹ mình nay ở đâu, có được an vui không? Một ngày, Ngài nhập định, vận thần thông tìm khắp cõi, từ cõi trời sáng rực đến cõi người, rồi cả những tầng địa ngục tối tăm. Và rồi tim Ngài như ngừng đập khi thấy một bóng dáng quen thuộc. Đó chính là mẹ của Ngài, cảnh tượng địa ngục. Người mẹ không còn là bà phu nhân kiêu hãnh ngày nào. Giờ đây, bà chỉ là một linh hồn tiều tụy, gầy guộc, thân thể cháy đen bởi lửa dữ. Mỗi bước đi của bà là vết thương rách nát, miệng khô nứt nẻ, mắt nhòa lệ. Bà đói, bà khát, bụng trương phình như chiếc trống lớn, nhưng cổ họng nhỏ xíu, chẳng thể nuốt được gì. Những linh hồn xung quanh gào thét trong đau đớn, tạo thành một bản nhạc ghê rợn của cõi địa ngục. Ngài Mục Kiền Liên ngẩn ngơ, nước mắt tuôn rơi. Mẹ ơi, sao mẹ lại ở nơi này? Đối thoại nghẹn ngào. Người mẹ ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe bỗng sáng lên khi thấy con. Con, Mục Kiền Liên, con đến cứu mẹ sao? Con của mẹ hiếu thảo quá, mẹ khổ lắm, con ơi, khổ lắm. Ngài lao tới, ôm lấy thân mẹ run rẩy, nhưng chỉ chạm vào hơi nóng bỏng rát. Máu lửa từ thân bà khiến Ngài đau như thiêu đốt. Ngài nghẹn ngào: mẹ ơi, con sẽ cứu mẹ, con nguyện làm tất cả để mẹ thoát khỏi chốn này. Bát cơm hóa lửa. Ngài lấy bát cơm thơm, tinh khiết từ cõi tăng đoàn, dùng pháp lực giữ cho cơm tỏa ánh sáng thanh tịnh, nâng đến tận tay mẹ. Bà run run, đôi tay đầy vết thương, đưa bát cơm lên miệng. Nhưng chỉ trong chớp mắt, cơm liền hóa thành than đỏ rực, cháy dữ dội, đốt nát cả bàn tay bà. Người mẹ kêu thét trong đau đớn, buông rơi bát cơm, còn Ngài gục xuống, gào khóc thảm thiết: Tại sao con hết lòng mà không cứu được mẹ? Ôi nhân quả nghiệt ngã, con bất lực quá, nỗi tuyệt vọng. Ngài nhìn mẹ oằn oài trong đau khổ, nhớ lại những ngày thơ bé. Khi con khát sữa, mẹ ôm con vào lòng. Khi con té ngã, mẹ xót xa rơi lệ. Khi con bệnh, mẹ thức trắng từng đêm. Vậy mà giờ đây, mẹ lại bị hành hạ đến thế. Nỗi đau như xé toạc trái tim Ngài. Ngài kêu gào vang vọng cả địa ngục: mẹ ơi, con nguyện thay mẹ chịu mọi khổ hình, miễn mẹ thoát khỏi nơi này. Đức Phật hiện thân. Trong giây phút tuyệt vọng ấy, bầu trời địa ngục sáng rực một ánh hào quang. Đức Phật hiện thân, ánh mắt từ bi nhìn Ngài. Ngài vội vàng quỳ sụp nức nở: bạch Thế Tôn, xin cứu mẹ con xin chịu thay mẹ mọi đau khổ. Đức Phật dịu dàng dạy: Mục Kiền Liên, hiếu tâm của con cảm động mười phương, nhưng nghiệp lực của mẹ quá nặng, thần thông của riêng con không đủ chuyển đổi. Muốn cứu mẹ, con phải nhờ sức mạnh thanh tịnh của chư Tăng. Hãy chờ ngày rằm tháng 7, khi Tăng đoàn tự tứ, thành tâm cúng dường, hợp lực chú nguyện. Chỉ như vậy, mẹ con mới thoát khỏi địa ngục. Nghe lời Phật, Mục Kiền Liên bật khóc, nhưng trong đôi mắt đã ánh lên niềm hy vọng. Ngài chắp tay lạy xuống, thề rằng:
Con xin vâng lời Đức Thế Tôn. Con nguyện vì mẹ, vì muôn loài chúng sinh mà khắc ghi chữ hiếu vào tận xương tủy. Phần 3. Giọt nước mắt hiếu hạnh. 1. Ánh sáng giải thoát. Ngày rằm tháng 7, trời trong, mây tạnh, từng hồi chuông ngân vang trong tịnh xá Kỳ Viên. Hàng ngàn vị tỳ kheo sau 3 tháng an cư đã trở về, mỗi người đều tỏa ra năng lượng thanh tịnh như ngàn ngọn đuốc soi sáng nhân gian. Ngài Mục Kiền Liên bước vào giữa tăng đoàn, chắp tay run run: Bạch chư Tôn Đức, hôm nay con xin thành tâm cúng dường y áo, thức ăn, thuốc men. Con chỉ có một nguyện ước duy nhất, cầu cho mẹ con thoát khỏi địa ngục. Tiếng khóc của Ngài như hòa tan vào tiếng mõ, tiếng chuông. Dư tăng cùng tụng kinh, âm thanh trầm hùng vang vọng khắp 10 phương. Bỗng nhiên, trong cõi u minh, ngọn lửa địa ngục tắt dần, xiềng xích rơi xuống. Người mẹ của Ngài bỗng thấy nhẹ nhõm, gương mặt hiện lên nụ cười lần cuối cùng trước khi thân xác được hóa giải trong ánh sáng thanh tịnh. Nước mắt Mục Kiền Liên trào ra, Ngài quỳ xuống, đôi vai run bần bật: Mẹ ơi, cuối cùng mẹ đã thoát khỏi khổ đau. Ơn này con nguyện khắc sâu vào tim, dẫu muôn kiếp cũng không dám quên. 2. Sự ra đời của Vu Lan. Đức Phật nhìn Ngài, ân cần nói: Mục Kiền Liên, công hạnh hiếu đạo của con sẽ làm gương cho muôn đời. Từ nay, cứ đến ngày rằm tháng 7, người con nào cũng có thể dâng cúng chư tăng, hồi hướng phước báu cho cha mẹ hiện tiền, tăng thêm tuổi thọ cho cha mẹ quá vãng được siêu thoát. Ngày ấy sẽ là ngày Vu Lan báo hiếu. Từ đó, ngày Vu Lan trở thành mùa hiếu hạnh. Người có mẹ còn sống thì cài hoa hồng đỏ, người mất mẹ thì cài hoa trắng. Mỗi bông hoa là một giọt lệ, một tiếng thở dài, một lời tri ân sâu lắng. 3. Lời nhắn gửi từ câu chuyện. Câu chuyện Ngài Mục Kiền Liên cứu mẹ đến nay đã hơn 2.500 năm, nhưng vẫn còn nguyên sức lay động. Nó không chỉ nói về đạo Phật mà còn là thông điệp chung cho nhân loại. Không có thần thông nào thay đổi được nhân quả. Không có sức mạnh nào lớn hơn hiếu hạnh. Không có gì thiêng liêng bằng tấm lòng người con đối với cha mẹ. Mục Kiền Liên đã khóc cho mẹ, nhưng cũng khóc cho cả nhân gian, những người con vô tâm, để rồi khi cha mẹ mất đi mới thấy mình mồ côi. 4. Liên hệ với cuộc sống hôm nay. Xã hội hôm nay đổi thay nhanh chóng. Người ta bận rộn mưu sinh, chạy theo danh vọng, tiền tài, tiền nghi. Nhưng trong cuộc đua ấy, có bao nhiêu người chợt quên mất đấng sinh thành. Có những đứa con giàu có, cha mẹ già vẫn ngồi bên hiên nhà rách nát, mong ngóng con về. Có những bà mẹ ôm bệnh trong cô đơn khi con mình bận rộn tiệc tùng với bạn bè. Có những ông bố lưng còng vẫn lao động dưới nắng gió, trong khi con cái chỉ biết đòi hỏi. Đau lòng biết bao khi thấy cảnh cha mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ tính tháng tính ngày. Câu chuyện Mục Kiền Liên cứu mẹ chính là tiếng chuông cảnh tỉnh cho hôm nay. Nếu còn cha mẹ, hãy yêu thương khi còn có thể. Nếu đã mất cha mẹ, hãy cầu nguyện, làm việc thiện, hồi hướng công đức cho cha mẹ mình. 5. Thông điệp cho những tâm ác. Người mẹ của Mục Kiền Liên vì tham lam, bỏn xẻn, coi thường kẻ nghèo nên phải trả giá khổ đau nơi địa ngục. Đó là bài học nhãn tiền. Ai còn mang lòng tham, sân, si, hãy tỉnh ngộ trước khi quá muộn. Ai còn ích kỷ, keo kiệt, chỉ biết mình mà quên người khác, hãy nghĩ đến ngày mai, nhân quả không dung tha. Ai còn bất hiếu, vô tâm với cha mẹ, hãy nhìn gương Mục Kiền Liên, một bậc thánh hiền vẫn khóc cạn dòng lệ vì mẹ. Nếu một vị A-la-hán còn đau đớn đến thế, thì phàm phu như chúng ta
sao dám thờ ơ với cha mẹ. 6. Cái giá của sự vô tâm. Người mẹ của Mục Kiền Liên không phải ngẫu nhiên mà phải đọa vào địa ngục. Bà đã từng làm nhiều việc khiến người khác đau khổ. Khi còn sống, bà thường khinh khi kẻ nghèo, đóng cửa lòng trước nỗi đau của người khác. Người ta đến xin một bát cơm, bà thà đổ bỏ chứ không cho. Người ta đến cầu một chút nước uống, bà thà chửi mắng, xua đuổi. Nghiệp ấy tuy nhỏ nhưng tích lại thành núi. Mỗi lời nói độc ác như một hòn đá ném xuống hồ, gợn sóng mãi không thôi. Và khi thân xác lìa đời, chính những việc ấy kéo bà xuống tận đáy khổ đau. Câu chuyện ấy chính là lời nhắc nhở cho chúng ta hôm nay. Mỗi hành động, lời nói, ý nghĩ đều gieo một hạt giống. Hạt giống thiện nảy mầm thành hoa trái hạnh phúc. Hạt giống ác nảy mầm thành lửa đỏ xiềng gông. Cha mẹ ta cũng có khi lầm lỗi, nhưng là con, thay vì trách cứ, ta hãy thương và tìm cách giúp cha mẹ chuyển hóa, giống như Mục Kiền Liên đã thương mẹ mình. 7. Cha mẹ trong cuộc sống hôm nay. Ở thời hiện đại, có những cảnh tượng khiến người ta phải bật khóc. Những cụ già ngồi ở viện dưỡng lão, ánh mắt xa xăm, mong con đến thăm. Những người mẹ nén tiếng ho trong đêm, không dám cho con biết vì sợ con bận lòng. Những người cha trầm lặng, đôi bàn tay chai sạn vẫn cố gắng làm thêm để dành dụm cho con, trong khi con cái chưa một lần hỏi cha có mệt không. Có người hỏi, cha mẹ thương con thì tự nhiên, con thương cha mẹ thì có gì phải dạy. Nhưng thực tế lại khác, con người dễ dàng quên đi khi chìm trong cuộc sống hối hả. Ta nhớ lịch hẹn với bạn bè, nhớ ngày nhận lương, nhớ cả ngày khuyến mại, nhưng đôi khi lại quên mất ngày sinh nhật của mẹ, quên ngày giỗ của cha. Hiếu hạnh nếu không được nhắc nhở sẽ dần bị che phủ bởi lớp bụi vô tâm. 8. Nỗi ân hận muộn màng. Có những người chỉ biết thương cha mẹ khi đã mất. Lúc ấy, ngôi nhà còn đó, chiếc giường còn đó, nhưng người thân yêu đã đi xa. Họ đứng trước bàn thờ, khóc cạn dòng nước mắt, ước gì được nghe lại một lời mắng, một lời nhắc nhở. Nhưng đã muộn. Bài học của Ngài Mục Kiền Liên chính là tiếng chuông cảnh tỉnh. Đừng đợi cha mẹ mất đi mới khóc lóc tiếc thương. Đừng để trên tay mình là đóa hoa trắng rồi mới ân hận khôn nguôi. Vu Lan không chỉ là ngày để nhớ, mà còn là ngày để làm ngay, gọi điện hỏi thăm, về thăm cha mẹ, ôm lấy họ, hay đơn giản chỉ là ngồi bên và nắm tay. Dính thông điệp cho những ai còn mang tâm ác. Trong xã hội hôm nay vẫn có người sẵn sàng tranh giành, lừa lọc để kiếm lợi cho bản thân, sẵn sàng chà đạp người yếu thế để thỏa mãn lòng tham, sẵn sàng bỏ mặc cha mẹ già yếu, coi đó là gánh nặng. Họ không biết rằng mọi hành động đều ghi lại trong tâm thức. Không có việc ác nào biến mất, chỉ đợi đúng duyên thì quả khổ sẽ trổ. Người mẹ của Mục Kiền Liên chính là minh chứng. Ai còn tâm ác, hãy soi mình trong câu chuyện ấy mà tỉnh ngộ. Bởi nhân quả không hề chậm trễ, chỉ là chúng ta chưa thấy mà thôi. 10. Con đường tỉnh thức. Đức Phật dạy, không ai thương con bằng cha mẹ, và cũng không ai gần gũi con bằng nghiệp của chính con. Muốn cứu cha mẹ, ta phải tu tập. Muốn báo hiếu cha mẹ, ta phải sống thiện lành, hiền hòa. Mỗi việc tốt ta làm, không chỉ cho mình, mà còn hồi hướng công đức cho cha mẹ, cả khi còn sống và khi đã qua đời. Báo hiếu không phải chỉ bằng vật chất. Báo hiếu lớn nhất là sống sao cho cha mẹ hạnh phúc an lòng. Ngài Mục Kiền Liên đã dùng hết lòng hiếu hạnh để tìm cách cứu mẹ,
Nhưng câu chuyện ấy không chỉ dành riêng cho một người con trong thời xa xưa. Nó là tiếng chuông vang vọng đến tận hôm nay, nhắc chúng ta. Cha mẹ có thể chưa hoàn hảo, có khi lầm lỗi, nhưng tình thương của họ dành cho con là vô bờ bến. Làm con, báo hiếu không chỉ bằng lời nói, mà phải bằng hành động, bằng trái tim biết sống thiện lành. Hiếu hành không phải chờ đến mùa vu lan, mà là từng ngày, từng phút khi cha mẹ vẫn còn ở bên ta. Bạn ơi, nếu hôm nay cha mẹ bạn còn sống, hãy đừng để sự vô tâm che lấp. Hãy gọi cho mẹ một cuộc điện thoại, hãy nắm tay cha thật chặt. Đừng để ngày mai, khi cánh hoa trắng cài lên ngực, bạn mới bật khóc nghẹn ngào. Giả như con đã yêu thương cha mẹ nhiều hơn. Những hành trình của Ngài Mục Kiền Liên chưa dừng lại. Phía trước còn những nỗi đau mất mát, những thử thách khốc liệt và cả lời dạy cuối cùng khiến nhân gian rơi lệ. Hãy đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ tập tiếp theo của bộ phim Phật giáo ý nghĩa về Ngài Mục Kiền Liên và những điều chúng ta áp dụng ngay vào đời sống hiện tại ngày nay nhé. Nam Mô A Di Đà Phật.